Hé môi cười
bài ca em nhắn tới người cùng em câu hò hẹn hội lim quê mình. Quan họ chọn tình nghe cánh hát trao duyên, anh chưa đến dòng sông cầu ngàn đời vui sóng nước lơ thơ, anh cũng chẳng biết đến bao giờ hồi tựa mạn thuyền buông câu hát đợi chờ. Anh chưa đổi chiếc nón mà hỏi xem đây đã mê hẹn mây hò, mà sao ngày qua dù vẫn xa anh luôn nhớ mùa đông mang bao hơi ấm là câu quan họ quê là trầu thương cao, trầu quấn quanh buồn cao. Cầu thủy chung dây trầu, cầu đứng bên dương trầu. Tình là tình cho nhau, tình mãi luôn gần nhau. Cầu lẽ đôi dây trầu, cầu buồn buồn làm sao. Trầu là trầu thương cao, trầu ước mơ làm sao. Cầu ấy cầu thương trầu, cầu ước mơ tình đầu. Lời nguyện thề bên nhau, tình mãi luôn gần nhau. Câu ước mơ ban đầu, duyên nồng đừng buồn đau. Xa cao trầu nhớ, dáng cao trầu buồn. Trầu ơi sao thương quá, cao ơi sao mặn mà. Duyên trầu còn quấn quýt bên nhau. Trầu xanh bao nhiêu lá, tình cao thêm đậm đà. Cao ơi chung tình cùng trầu xanh, bên nhau đừng để duyên lỡ làng. Muôn đời tình hồn bên nhau mãi, trăm năm duyên tình đẹp trầu cao. Trầu mà trầu xa cao, trầu nhớ nhớ làm sao. Câu ơi câu xa trầu, câu lẻ loi buông rầu. Tình là tình cho nhau, tình mãi luôn gần nhau. Duyên kiếp đôi câu trầu, duyên tình đẹp trầu cao. Cao đẹp dưới dây trầu, cùng quấn quýt nhau, cùng thương mến nhau. Cao bên lá trầu xanh, thắm duyên ân tình mây muôn đời. Trầu là trầu thương cao, trầu quấn quanh buồn cao.
tàu thủy chung dây đầu, cầu đứng bên dương cầu. Tình là tình cho nhau, tình mãi luôn gần nhau. Cầu lẽ đôi dây đầu, cầu buồn buồn làm sao. Cầu là cầu thương cao, cầu ước mơ làm sao. Cầu ơi cầu thương cầu, cầu ước mơ tình đầu. Lời nguyện thề bên nhau, tình mãi luôn gần nhau. Cầu ước mơ ban đầu, duyên nồng đừng buồn đau. Xa cao trầu nhớ, dáng cao trầu buồn. Cầu ơi sao thương quá, cao ơi sao mặn mà. Duyên cầu còn quấn quýt bên nhau. Cầu xanh bao nhiêu lá, tình cao thêm đậm đà. Cao ơi chung tình cùng trầu xanh, bên nhau đừng để duyên lỡ làng. Muôn đời tình hồng bên nhau mãi, trăm năm duyên tình đẹp đầu cao. Trầu mà trầu xa cao, trầu nhớ nhớ làm sao. Cầu ơi cầu xa trầu, cầu lẻ loi buông rầu. Tình là tình cho nhau, tình mãi luôn gần nhau. Duyên kiếp đôi cầu trầu, duyên tình đẹp trầu cao. Xa cao trầu nhớ, dáng cao trầu buồn. Cầu ơi sao thương quá, cao ơi sao mặn mà. Duyên cầu còn quấn quýt bên nhau. Cầu xanh bao nhiêu lá, tình cao thêm đậm đà. Cao ơi chung tình cùng trầu xanh, bên nhau đừng để duyên lỡ làng. Muôn đời tình hồng bên nhau mãi, trăm năm duyên tình đẹp đầu cao. Trầu mà trầu xa cao, trầu nhớ nhớ làm sao. Cầu ơi cầu xa trầu, cầu lẻ loi buông rầu. Tình là tình cho nhau, tình mãi luôn gần nhau. Duyên kiếp đôi cầu trầu, duyên tình đẹp đầu cao. Tình là tình cho nhau, tình mãi luôn gần nhau. Duyên kiếp đôi cầu trầu, duyên tình đẹp đầu cao. Ông bà ngoại
được đại gia đình chúng tôi xin được đón tiếp các ông, các bác, các cháu ở trong Quảng Ngãi, Quảng Nam, Đà Nẵng mà ra để chứng kiến và chúc phúc cho cháu Huỳnh và cháu Trang. Thì bên cạnh rất là cụ thể hơn nữa là có bác Tuấn, bác Nhung là bác mẹ, là người sinh thành và dưỡng dục của cháu Trang. Và nữa là tất cả các ông, các bà, các bác là ở bên nội, bên ngoại, cô, dì, chú, bác, bạn bè của cháu Trang cũng đã được hiện diện để được đón và tiếp quan viên ở Nhật Trai. Xin mời các cụ, công bác xây nước ạ. Các cụ, ông, các bà, các bác đại diện cho hai họ và hai gia đình nội ngoại của hai cháu Hữu và Trang. Qua thời gian tìm hiểu của hai cháu đã đồng tâm ý hợp và thống nhất đi đến ngày kết duyên. Được sự nhất trí của hai gia đình và đặc biệt cho phép của chính quyền địa phương, ngày mai là ngày lành tháng tốt, giờ đẹp, hai họ, hai gia đình đã tiến hành tổ chức lễ hành hôn cho hai cháu. Lời đầu tiên cho phép tôi thay mặt họ và gia đình nhà trai xin kính chúc toàn thể xin các cụ, ông, các bác một lời chào mạnh khỏe, hạnh phúc và thành đạt. Kính thưa các cụ, hôm nay đoàn dâng lễ của họ nhà trai chúng tôi đến dâng lễ cưới trước tiên để báo cáo với tổ tiên và họ gia đình nhà gái, sau đó để nhà gái làm lễ tổ chức ngày cưới cho các cháu. Cũng kể từ phút này, họ và gia đình nhà chúng ta, cái điều mong muốn nhất và tâm đắc nhất của hai họ, làm sao các cháu đã lên vợ lên chồng, cố gắng xây dựng một gia đình văn hóa mới, một gia đình ấm no hạnh phúc, theo đà phát triển của quê hương đất nước. Về phần các cháu, cố gắng rèn luyện, tu dưỡng để trở thành người công dân tốt, một công dân vừa hồng vừa chuyên, tức là người công dân phải có đạo đức tốt và chuyên môn giỏi. Có như vậy mới đáp ứng được cơ chế thị trường trong thời kỳ đất nước chuyển mình đổi mới. Để đạt được cái nguyện vọng và mơ ước đó, cũng mong rằng gia đình hai họ nhà ta cùng nhau vun đắp mối tình thủy chung, chúng con chúng cháu chung lòng, ba chung gặp lại tình người lặng sâu. Cuối cùng xin có một câu chúc cho các cụ hai họ sống lâu thọ trường, chúc cho cô dâu cụ dậy hạnh phúc trăm năm vẹn tròn nở hoa. Trước khi dừng lời một nữa, thay mặt họ nhà trai xin kính chúc toàn thể các cụ hai họ, hai gia đình nội ngoại một lời chào mạnh khỏe, hạnh phúc và thành đạt. Và xin giới thiệu một vị đại biểu họ gia đình nhà gái để phát biểu ý kiến và nhận lễ. Thưa các cụ, công, các bác, các bà, các bác, quan viên hai họ, được ủy quyền của quan viên họ nhà gái, tôi xin được phát biểu ý kiến. Trải qua thời điểm dài nhiều năm tháng, cháu Hữu và cháu Trang kết duyên từ tình bạn, tình yêu, và các cháu đã hứa hôn xây dựng hạnh phúc trăm năm với nhau. Được hai gia đình, hai đại gia đình đồng tình, được chính quyền địa phương công nhận, các cháu về pháp lý các cháu đã lên vợ lên chồng. Hôm nay thì đoàn quan viên họ nhà trai dẫn nghi lễ đến để nhờ quan viên họ nhà gái chúng tôi dâng lên cáo yết tổ tiên để tổ tiên ấm thực công nhận và phù hộ độ trì cho hạnh phúc trăm năm của các cháu. Xin được những phần nêu của cụ thể của hai gia đình hai cháu thì ông đại diện cho quan viên ở nhà trai đã lên rồi. Tôi xin được thay mặt cho quan viên ở nhà gái
là nhận lễ và xin chúc các cụ, ông, các bà, các bác thành viên của hai đại gia đình có một sức khỏe dồi dào, thành đạt cho trong mọi lĩnh vực. Chúc hạnh phúc của cháu Hữu, cháu Trang mãi mãi xanh tươi và đời đời bền vững. Xin được cảm ơn. Miếng trầu, miếng cau, ngày xưa, chữ tình, chữ duyên, ngày nay, kết chặt bao trăm năm tình đôi lứa, hai họ tình thông ra giờ khăn thiết, sẽ kết dây tơ hồng, đôi lứa nên vợ chồng, son sắc son môi duyên trầu cau, đình đám. Duyên thắm duyên nồng, thuyền đã sang sông, đậu bến uyên ương. Đang đang bình đang duyên tốt duyên lành, hạnh phúc trăm năm không hề phai úa. Miếng trầu, miếng cau, ngày xưa, chữ tình, chữ duyên, ngày nay. Miếng trầu, miếng cau, ngày xưa chữ tình, chữ duyên, ngày nay. Miếng trầu, miếng cau, ngày xưa, chữ tình, chữ duyên, ngày nay, kết chặt vào trăm năm tình đôi lứa, hai họ tình thông ra giờ khăn khít, sẽ kết dây tơ hồng, đôi lứa nên vợ chồng, son sắc son môi duyên trầu cau, đình đám. Duyên thắm duyên nồng, thuyền đã sang sông, đậu bến uyên ương. Đình đám duyên tốt duyên lành, hạnh phúc trăm năm không hề phai úa. Miếng trầu, miếng cau, ngày xưa, chữ tình, chữ duyên, ngày nay. Miếng trầu, miếng cau, ngày xưa, chữ tình, chữ duyên, ngày nay. Thay mặt họ nhà trai xin được có ý kiến với tất cả các cụ, các bà, các bác, các gái này. Tinh thần ngày mai là ngày tổ chức lễ tạ ơn cho hai cháu, thì chương trình là 13:10 là họ nhà trai chúng tôi bắt đầu xuất phát để đi đến làm gia đình nhà gái để đón cháu về để làm lễ tổ chức lễ thành hôn cho hai cháu. Chúng xin thông báo thời gian như vậy để cho các cụ ông bà chúng ta nắm được thời gian và chuẩn bị. Còn bây giờ thôi, một lần nữa thay mặt họ nhà trai xin được kính chúc trên các cụ ông bà tham gia mạnh khỏe và tổ chức buổi lễ thành hôn cho hai cháu thành công tốt đẹp. Vâng, con biết rồi, nhà gái chúng tôi xin được tiếp thu và tiếp nhận cái thời gian biểu mà quan viên ở nhà trai đưa lên. Xin mời các ca phụ công, các bà, các bác ca ở xây nước.
xinh càng xinh. Vườn cau nhà anh bên cạnh nhà em, hương hoa cau mát thơm mai đầu. Anh thương em nắng mưa say dầu, ngày rã đi nhìn em anh không dám nói. Đời người lý anh có gì đâu, chỉ có buồng cau với dăm lá đầu đưa sang bên nhà làm lời trao duyên. Sao em không nói, sao em cứ đứng ngượng ngùng, qua lưới nọ ngây xinh càng xinh, mà qua lưới nọ ngây xinh. Yeah.
đó đưa thăm khỏi tôi ghé về tuổi thơ. Người xưa đâu xa vắng, ai đưa tôi qua đó ngô mướt dài bãi quê. Gió chiều chiều dịu mát, đàn trâu trầm ngoài đê vẫn đi về lối cũ. Xuống đó một mình tôi với dòng sông tuổi thơ, và một dòng đó đưa vẫn neo đầu bến xưa. Lang thang đi bốn phương trời, nay về sông quê tắm mát, sông cho càng người ơi đục trong nhục vinh hỡi người. Câu đó đưa thăm gọi tôi ghé về tuổi thơ. Vầng trăng non ngơ ngác theo tôi đi chân trời, cây đến thì trổ hoa, chuyến đò đầy rơi bên em hát sang đến xưa. Em lấy chồng năm ấy, trong câu hát chảy lòng.
chiều chợt nhớ quê hương, nghe ngóng dân ca xứ Nghệ, câu hát ru như một thời thuở bé đưa ta về bên bài tù. Oh,
ví dặm dựng hình dựng thác, nước reo thành điệu nhạc, nguồn than chẳng vô biên. Dòng sông quê anh, sóng xanh như mắt trẻ, xa xôi nhau đến thế. Tiếng mưa như tiếng tầm an. Làm thơ về sức gầm của sóng, về tầm cao chiều rộng những thiết kế công trình. Dòng sông quê, dòng sông quê anh, dòng sông yêu thương, dòng chúng đôi ta. Các cụ, các vị tân quý khách đã cùng về với khán phòng cưới của gia đình quan viên họ nhà trai của chú rể Đình Hiếu và cô dâu. Xin được trân trọng kính thưa toàn thể quý vị, trong ngày vui hạnh phúc của cô dâu và chú rể, cũng rất vinh dự cho những lời đây người chị cùng về đây để cùng dành tặng tới quý vị với chương trình văn nghệ đặc biệt để cùng dành tặng tới tất cả quý vị khách quý trong khán phòng cưới buổi sáng ngày hôm nay. Trân trọng kính thưa toàn thể quý vị, và lời đầu tiên cũng xin được thay mặt cho những người làm chương trình hân hạnh gửi tới toàn thể trên các cụ, các vị tân quý khách, cô bác, anh chị và các bạn đang hiện diện tại khán phòng cưới buổi sáng ngày hôm nay lời kính chúc sức khỏe và lời chào của người quan họ sum họp chúc mai bốn biển một nhà. Hôm nay sum họp chúc mai tình trong một khắc nghĩa dài trăm năm, hôm nay tứ hải giao tình, tuy rằng bốn biển nhưng sinh một nhà. Trân trọng kính thưa toàn thể quý vị, mấy khi có khách quý đến chơi nhà, dắt lời hát xuống chén trà mời nhau, để anh xem một miếng trầu, dẫu rằng vẫn biết qua cầu gió bay. Và cũng xin được trân trọng mời quý vị cùng xơi chén trà, ăn khẩu trầu ân tình của người quan họ, cùng đến với liền anh và chị xin được hân hạnh gửi tới quý vị với một sáng tác lời mới nhạc sĩ Lê Minh, thơ Đỗ Việt Dũng qua bài hát Khách đến chơi nhà. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
để cho thơ ai hài hài lòng, để ngày ngày nhớ sân ngõ mà trông.
vai nào ai mà có biết đi cái ngại đa màng, cái ngại đa màng, ta biết mà yêu nhau hỡi cha ơi, dân ca giận mà thương sao mà giá diệt thế, ôi câu ca nặng tình nặng nghĩa, có lúc nào em giận anh không, có lúc nào anh giận em không, để thương suốt cả ngày em giận khi xa nhau đến ngàn vạn dặm, giận chẳng có mà thương rộng dài thế. Anh nhớ ngày, anh nhớ đêm, giận mà thương xoáy lòng anh đó, thương mà giận dễ gì đã có, anh chỉ tìm thấy ở em thôi. Mà tới ai giữa đời trời đạp đất, bao vất vả bàn tay em lo hết, bao đổi thay anh chưa thể hiểu, ôi câu ca răng giận mà thương, mà thương. Nẻo đường mang câu ca và tình yêu thắm nồng, khi chờ gió anh vẫn nằm bởi dân ru, cũng chỉ để thương dân ca, giận mà thương sao mà giá diệt thế, ôi câu ca nặng tình nặng nghĩa, có lúc nào em giận anh không, có lúc nào anh giận em không, để thương suốt cả ngày em giận khi xa nhau đến ngàn vạn dặm, giận chẳng có
rộng dài thế. Anh nhớ ngày, anh nhớ đêm, giận mà thương xoáy lòng anh đỏ. Thương mà giận dễ gì đã có. Anh chỉ tìm thấy nhớ em thôi. Tình yêu thắm lòng khi chờ gió anh vẫn ấm đôi dân trôi cũng chỉ để trở lại
Giờ đây mẹ nó mau
lòng đi em, anh về quê mang lễ cao trầu. Mẹ cho lên hỏi kết qua bằng thuyền đưa dâu, áo cưới hình đôi bồ câu, khăn vấn nhiễu vàng mượt đầu, son sắc chung một nhịp cầu. Nè bằng lòng đi em vườn trái xanh màu, bằng lòng đi em dâu làng anh không thiếu bạc tiền, cơm xanh tay nhẫn rất sang bài dòng xi măng, đám cưới bà con lời khen, gái sắc trai tài lại hiền, dâu dễ duyên tình đẹp bền. Nè bằng lòng đi em mình cưới nhau liền. Hỏi mãi em dè sao mà làm thinh không muốn nói, anh trắng đêm mũi kêu lời gió nghe, em biết chưa đông đã về nghe gió đưa ru bụi kia. Nè bằng lòng đi em, mình chẳng còn tương tư đốm đốm lấp loè. Bằng lòng đi em, quê miền Tây quen khói làm chiều, cầu tre lắc léo bướm ông phường hồng ve kêu, giếng nước gạo khuya tình yêu, chim liễu lo chuyện cành điều, ngô lúa sai hoàng mì miêu. Nè bằng lòng đi em, quà cưới anh nhiều. Lòng đi em, anh về quê mang lễ cao trầu, mẹ cho lên hỏi kết qua bằng thuyền đưa dâu, áo cưới hình đôi bồ câu, khăn vấn nhiễu vàng mượt đầu, son sắc chung một nhịp cầu. Nè bằng lòng đi em vườn trái xanh màu, bằng lòng đi em dâu làng anh không thiếu bạc tiền, cơm xanh tay nhẫn rất sang bài dòng xi măng, đám cưới bà con lời khen, gái sắc trai tài lại hiền, dâu dễ duyên tình đẹp bền. Nè bằng lòng đi em mình cưới nhau liền. Hỏi mãi em dè sao mà làm thinh không muốn nói, anh trắng đêm mũi kêu lời gió nghe, em biết chưa đông đã về nghe gió đưa ru bụi che. Nè bằng lòng đi em, mình chẳng còn tương tư đốm đốm lấp loè. Bằng lòng đi em, quê miền Tây quen khói làm chiều, cầu tre lắc léo bướm ông phường hồng ve kêu, giếng nước gạo khuya tình yêu, chim liễu lo chuyện cành điều, ngô lúa sai hoàng mì miêu. Nè bằng lòng đi em, quà cưới anh nhiều. Anh nghiêng bên ấy, anh nghiêng bên ấy, em nghiêng cái bên này. Chiếc xuồng phía trước em bơi, còn anh sao lái, còn anh sao lái chèo quay lòng vòng. Nhìn lên bờ bến lanh quanh, nhìn xuống dòng nước trong xanh, gió đưa mây thời mây theo gió, nắng nghiêng nghiêng bóng ngả xế tà, có đàn chim ríu rít vang ca trên chiếc xuồng bồng bềnh đôi ta. Trân ơi, vào mùa lúa này anh mang trầu cao qua nhà hỏi cưới em nha. Thôi đi, người ta còn nhỏ xíu mà cưới cái gì không biết à. Chiếc xuồng ba lá tí teo, chiếc xuồng lục lặng đi theo con nước,
đi vô nước lớn, đi ra nước rộng, chiếc xuồng bơi tới bơi lui, nhìn ai chẳng thấy, nhìn ai chẳng thấy, lủi vô bụi bờ hà. Tìm em tìm ở nơi đâu, chỉ nghe ngọn gió lao sao, bên sông xưa người đi kẻ nhớ, bên sông này vẫn đợi vẫn chờ, chiếc xuồng con năm tháng chơi vơi, ơi chiếc xuồng bồng bềnh trong tôi. Thiệt là khổ ghê đó. Mình yêu nhau đã mấy năm rồi mà lần nào bàn tới chuyện này em cũng bận ra hết trơn hết chọi à. Tại tôi không có tin đàn ông con trai bây giờ hả hay thay lòng đổi dạ lắm. Không có đâu, anh yêu em thật lòng mà. Anh xin thề ha, anh mà có thay lòng đổi dạ hả cho anh té xuống sông đi. À, anh dám thề với tôi vậy đó hả? Được rồi, tôi cho anh chết đi nè. À, tôi chừng té. Trời đã xe sợi chi hồng, để chúng ta nên vợ chồng. Đồng ruộng xanh mênh mông trời đông, nhà chúng ta ven hai bờ sông, có nhịp cầu đưa lối. Mình đã yêu nhau từ thuở nhỏ, đời mình thương dân tràn ngọt ngào. Kề vai nhau trăng lên bờ ao, thề có nhau trong năm bên lâu, câu chuyện trầu cao. Miếng trầu ngang nghĩa phu thê, mẹ cha đã định em về với anh. Hợp rồi áo tim áo xanh, bây giờ em đã có anh là chồng. Lấy nhau từ thuở tay không, tình nghèo trở sông bồng bềnh gieo neo. Quý nhau là tấm lòng son, gian nan vẫn giữ vẹn tròn thủy chung. Tiệc cưới vô quy thuyền kết hoa, tràng pháo đưa em về một nhà. Cùng niềm tin tương lai đời ta, trọn kiếp yêu thương thêm đậm đà, không hề lìa xa. Yêu thương thêm đậm đà, không hề lìa xa. Trưa ngày hôm nay và xin mời ba vị khách quý hãy cùng nghiêng mình cúi chào cảm ơn toàn thể quý vị.
Kính thưa tập thể các vị khách quý, tình yêu là một phép nhiệm màu mà Thượng Đế dành tặng cho con người chúng ta. Và bây giờ trên đất nước Việt Nam chúng ta, trong các công trình nghiên cứu và chưa có một ai dám khẳng định, định nghĩa rằng tình yêu có nghĩa là gì, mà người ta chỉ biết rằng trong mỗi hôn nhân cuộc sống của con người luôn luôn phải có tình yêu để chúng ta hãy trao cho nhau những yêu thương ngọt bùi để cùng sẻ chia trên đường đời. Vì vậy, ngày hôm nay, tình yêu của cô dâu Thu Trang cùng với chú rể Đình Hữu, họ đã trải qua bao nhiêu thăng trầm của cuộc sống, và ngày hôm nay họ đã đi đến một quyết định hết sức quan trọng trong đời người, đó là cuộc sống hôn nhân và gia đình. Và để cho buổi lễ vô quy của đôi bạn trẻ chính thức được bắt đầu thì trân trọng kính mời một vị đại diện cho dòng tộc gia đình quan viên họ nhà trai sẽ có đôi lời phát biểu và khai chầu xin dâu trong ngày vui hôm nay, và một tràng vỗ tay thật lớn để đón chào. Xin kính thưa trên các cô, các ông, các bà, các bác, các anh, các chị, các em, các cháu. Thật vui mừng và phấn khởi hôm nay được thay mặt cho họ nhà trai, chúng tôi đến gia đình nhà gái. Trước hết cảm ơn sự đón tiếp nồng hậu và đầy chân tình. Duyên đã xe, nhất trí không rời. Chúng tôi xin kính thưa trên các cụ, các ông, các bà, các bác cùng toàn thể hôn trường. Hai họ Đình, Nguyễn Đình và Lê Đình có mối lương duyên thật là mật thiết. Và đặc biệt là trong phái nhà chúng tôi thì lại càng mật thiết hơn. Cứ điểm qua cũng đã có 6 cô dâu về làm dâu ở chi phái họ Nguyễn Đình nhà chúng tôi. Hôm nay rất vinh dự lại được thay mặt cho gia đình nhà trai, cho họ nhà trai đến để đón cô dâu về làm dâu con của họ Nguyễn Đình, làm dâu của bà Thiện cháu, làm dâu của anh chị Hiếu Ngân, làm vợ của cháu Hữu. Đây là một niềm vui rất lớn, thật vô cùng xúc động. Chúng tôi thay mặt cho gia đình nhà trai kính chúc sức khỏe trên các cô, các ông, các bà, các bác, các anh, các chị, các em và toàn thể hôn trường một lời chúc sức khỏe, và xin chúc cho hai cháu trăm năm hạnh phúc, chúc cho hội hôn vạn sự như ý, và các cháu sẽ có những cái sớm sinh con trai. Duyên đã xe, nhất trí không rời, tình đã nhuộm suốt đời không nhạt, yêu nhau mãi cho đến khi đầu bạc lúc xế chiều, mãn bóng vẫn cứ phải yêu nhau. Xin trân trọng cảm ơn. Sau khai dầu xin dâu trong ngày vui hôm nay cho vị đại diện cho dòng tộc quan viên họ nhà gái chất chồng được kính mời. Kính thưa này các vị khách quý, nhà trai phát biểu xong rồi, nhà gái chúng tôi đứng ngồi không yên, và để nhận khai chầu xin dâu và những lời đáp từ của dòng tộc gia đình quan viên họ nhà trai. Kính thưa trên các cụ, các ông, các bà, các bác, các vị khách quý, kính thưa các cô dì, chú bác, cậu mợ, nội ngoại, hai họ, hai gia đình của hai cháu, thưa các anh, các chị, bạn bè, thân thích của hai cháu Hữu và Trang. Lời đầu tiên, thay mặt cho quan viên họ nhà gái chúng tôi xin có lời chào trân trọng, lời chúc sức khỏe tốt lành tới trên các cụ, các ông, các bà, các bác cùng toàn thể hội hôn. Nhân một mùa xuân nồng nàn nắng ấm, mùa xuân Kỷ Hợi 2019, xin được chúc trên các cụ, các ông, các bà, các vị khách quý cùng toàn thể hội hôn sức khỏe dồi dào, gia đình hạnh phúc an khang, có nhiều niềm vui mới và nhiều những thành công mới trên mọi lĩnh vực. Trân trọng kính mời trên các cụ, các ông, các bà cùng toàn thể hội hôn xây chầu, xây nước để mừng hạnh phúc cho hai cháu Trang và Hữu ngày hôm nay. Đồng thuận hai gia đình tổ chức lễ thành hôn cho hai cháu. Xin được thay mặt gia đình họ nhà gái chúng tôi trân trọng lời phát biểu của quý đại diện cho họ nhà trai, và chúng tôi xin đón nhận lễ và để yết cáo với tổ tiên chứng giám và mừng hạnh phúc cho các cháu. Xin được thay mặt gia đình xin chúc phúc cho hai cháu,
Một lần nữa, trước khi ngừng lời, xin được trân trọng kính mời trên các cụ, các ông các bà cùng toàn thể hội hôn xơi chầu xơi nước để mừng hạnh phúc cho các cháu. Xin trân trọng kính mời. Qua bao nhiêu nỗi thăng trầm, đôi lúc anh mệt mỏi, chỉ có em ở bên là người mang đến cho anh những tiếng cười. Em ơi lại gần anh nữa đi, em hãy nhìn thẳng mắt anh này, anh sẽ rất hạnh phúc nếu sớm mai tình giấc, người đầu tiên anh trông thấy chính là em. Làm vợ anh nhé, anh có một bờ vai đủ rộng, một vòng tay ấm, một trái tim luôn thấu hiểu em. Làm vợ anh nhé, anh sẽ luôn là người che chở, mang đến cho em sự bình yên. Giờ hãy hứa trọn đời yêu anh nhé. Em ơi lại gần anh nữa đi, em hãy nhìn thẳng mắt anh này, anh sẽ rất hạnh phúc nếu sớm mai tình ra, người đầu tiên anh trông thấy chính là em. Làm vợ anh nhé, anh có một bờ vai đủ rộng, một vòng tay ấm, một trái tim luôn thấu hiểu em. Làm vợ anh nhé, suốt đời chúc mừng hạnh phúc.
trên các cô, các ông, các bà, các bác để chuẩn bị đưa cháu về làm dâu dòng tộc họ Nguyễn Đình nhà tôi. Thay mặt cho gia đình nhà trai xin được gửi lời cảm ơn trên các cô, các ông, các bà, các bác đã đón tiếp gia đình nhà trai chúng tôi rất trọng thị. Thời gian thì ngày xưa các cụ thường hay có câu là đi hơn về kém, chúng tôi vẫn giữ theo đúng cái lệ đó. Bây giờ cũng đã đến giờ kém, thay mặt cho gia đình xin được phép đón cô dâu về để làm lễ kết hôn. Và xin trân trọng kính mời các cô, các ông, các bà, các bác, các anh, các chị, các em, các cháu trong gia đình nhà gái sẽ đưa cháu về cùng với gia đình nhà trai. Cuối cùng xin chân thành kính chúc sức khỏe, hoàn thành hồi hôn, chúc mối bang giao Lê Đình, Nguyễn Đình đời đời bền vững. Xin chân thành cảm ơn. Trên đường quê cô dâu đôi má hồng về nhà chồng tung bay xa pháo rơi đầy đường quê tôi trai gái vui trong lòng cất tiếng hát chúc mừng đôi tình nhân bên nhau cho đến ngày đầu bạc đầu vui kia thăm mãi bên dàn trầu mai sau đôi lửa chung nhịp cầu cầu đưa em qua bên sông nhịp cầu đưa em qua phố đông gặp người yêu bao năm ước mong để uyên ương đẹp đôi vợ chồng theo anh về phố chợ thênh thang trên con đường nam đổ chàng trang gió miên man theo từng bước chân nàng đám cưới đám về trên thành đô hôm nay trông chú rể thật là hiền trao bông tai nhẫn cưới dây chuyền vàng cô dâu xinh xắn bên họ hàng đám cưới về trên đường quê cô dâu đôi má hồng về nhà chồng tung bay sáng pháo rơi đầy trai gái vui trong lòng cất tiếng hát chúc mừng đôi tình nhân bên nhau cho đến ngày đầu bạc đầu vui kia thăm mãi bên dàn trầu mai sau đôi lửa chung nhịp cầu cầu đưa em qua bên sông nhịp cầu đưa em qua phố đông gặp người yêu bao năm ước mong đôi vợ chồng theo anh về phố chợ thanh thang trên con đường nắng đổ chàng trang gió miên man theo từng bước chân nàng đám cưới về trên thành đô hôm nay trông chú rể thật là hiền trao bông tai nhẫn cưới dây chuyền vàng cô dâu xinh xắn bên họ hàng đôi tình nhân bên nhau
dàn trầu, mai sau đôi lửa chung nhịp cầu. Nhịp cầu đưa em qua bên sông, nhịp cầu đưa em qua phố đông, gặp người yêu bao năm ước mong, để uyên ương đẹp đôi vợ chồng. Theo anh về phố chợ thênh thang, trên con đường nắng đổ chan chan, gió miên man theo từng bước chân nàng. Đám cưới về trên thành đô, hôm nay trông chú rể thật là hiền, trao bông tai nhẫn cưới dây chuyền vàng, cô dâu xinh xắn bên họ hàng. Trao bông tai nhẫn cưới dây chuyền vàng, cô dâu xinh xắn bên họ hàng. Vâng, kính thưa toàn thể hôn, quả đúng là yêu nhau mấy núi cũng đèo, mấy sông cũng lội, mấy đèo cũng qua. Yêu nhau chẳng ngại đường xa, đã vàng không tiếc, phòng ba cũng liều. Vâng, trải qua một quãng thời gian rất là dài, chú rể Đình Hữu và cô dâu Thu Trang tìm hiểu nhau. Tính từ lúc mà tiếng phép anh được chấp nhận của chính quyền địa phương đã đứng ra tổ chức buổi lễ thành hôn cho chú rể Đình Hữu và cô dâu Thu Trang lên nghĩa vợ chồng. Và tất cả chúng ta ở đây đều là người thân của cô dâu và chú rể. Chính vì vậy Trọng Lâm rất muốn toàn hôn. Chúng ta cùng thành một gia đình lớn để chúc mừng hạnh phúc cho đời trẻ đúng không ạ? Vâng. Và vừa rồi thì Trọng Lâm thấy trên gương mặt của cô dâu Thu Trang có một nét hồi hộp. Chú rể cũng rất là mong chờ cụ các ông các bà, cô dì chú bác công đồng ngoại, đặc biệt không làm mất thời gian của đôi bạn trẻ hơn nữa. Cho phép ban tổ chức tuyên bố buổi lễ thành hôn dành cho chú rể Đình Hữu và cô dâu Thu Trang chính thức được bắt đầu. Vâng, và để mở đầu cho buổi lễ thành hôn ngày hôm nay, cho phép Trọng Lâm trân trọng kính mời một vị đại diện của phái đoàn quan viên họ nhà gái và một vị đại diện của phái đoàn quan viên họ nhà trai sẽ ra trước sân khấu gửi ý kiến phát biểu của mình trong buổi trưa chiều ngày hôm nay. Và xin tận hôn, chúng ta cùng vỗ tay thật to để chào đón sự xuất hiện của hai vị đại diện đúng không ạ? Vâng, và sau đây xin trân trọng kính mời vị đại diện của phái đoàn quan viên họ nhà gái có đôi lời phát biểu. Và xin tận hôn, chúng ta cùng lắng nghe và cho nhau một tràng pháo tay lớn được không ạ? Và xin cảm ơn. Kính thưa gia đình họ nhà trai, kính thưa các vị khách quý, các bạn bè, nam nữ thanh niên của cô dâu và chú rể. Trước hết, thay mặt họ nhà gái, chúng tôi xin được gửi lời chào trân trọng, lời chúc tốt đẹp nhất tới toàn thể hai họ, các vị khách quý và toàn hội hôn. Một niềm vui, sức khỏe và hạnh phúc. Hôm nay, nhân ngày lành tháng tốt, được sự chấp thuận của chính quyền địa phương, hai gia đình chúng ta tổ chức lễ thành hôn cho hai cháu. Thay mặt họ nhà gái, chúng tôi xin được trịnh trọng trao cô dâu cho họ nhà trai và ông bà thông gia của Tuấn Nhung, đó là ông bà Hiếu Ngân. Kính thưa toàn thể gia đình và hai họ, cháu kể từ giờ phút này trở đi thì cháu Nguyễn Đình Hữu đã chính thức là rể của họ nhà gái chúng tôi, và đồng thời cháu Thu Trang cũng chính thức là dâu của họ nhà trai. Chúng tôi mong muốn rằng khi cháu Thu Trang được về làm dâu trong gia đình nhà mình sẽ được trên các ông, các bà, các cụ, rồi ông bà, bố mẹ chồng tiếp tục sẽ chỉ dạy bảo ban cháu, cho cháu thực hiện tốt nhiệm vụ của nàng dâu hiền. Thì rất mong muốn như vậy. Cuối cùng một lần nữa xin được thay mặt họ nhà gái trân trọng cảm ơn sự đón tiếp nồng nhiệt, chu đáo của họ nhà trai. Kính thưa trên các cụ, các ông, các bà, nội ngoại, ba bè, bốn bên, thưa toàn thể các bạn bè, tân quý khách của cô dâu và chú rể. Ngày hôm nay đẹp lắm. Trường hôn mang mát gió xuân, lắng xuân thấp thoáng thắm nhuần má ai.
Thu Trang Đình Hữu kết đôi, tình sâu nghĩa lặng trọn đời thủy chung. Trải qua một thời gian rất dài, được sự tìm hiểu và nhất trí cao độ của hai cô dâu và chú rể, sự đồng thuận của gia đình, sự công nhận của cơ quan pháp quyền nhà nước, ngày hôm nay 30 tháng 3 năm 2019, tức 25 tháng 2, mùa xuân Kỷ Hợi, rất vinh vọng dự cho phái đoàn đại biểu họ nhà trai chúng tôi được dang rộng vòng tay đón sự hiện diện có mặt của tất cả các quý vị đại biểu, các cụ, các ông, các bà, đoàn quan họ, nhà gái và nhà trai ba bề bốn bên cùng về đây chứng kiến nghi thức trang nghiêm trọng thể tổ chức hạnh phúc cho lứa đôi Đình Hữu và Lê Thu Trang. Được sự ủy nhiệm của Hội đồng Gia tộc họ nhà trai, cho phép tôi được thay mặt Hội đồng Gia tộc và gia đình xin có lời phát biểu. Lời đầu tiên xin gửi tới các cụ, các ông, các bà nội ngoại bốn bên cũng như bạn bè tân quý khách xa gần của cô dâu chú rể lời chúc sức khỏe, chúc hạnh phúc của lứa đôi và toàn thể chúng ta có mặt hiện diện ngày hôm nay thêm sức khỏe mới, chúc hạnh phúc của Đình Hữu và Thu Trang mãi mãi đơm hoa kết trái. Thưa toàn thể các cụ, các ông, các bà, người ta thường nói rằng trong cuộc sống mới, trong ngày vui hạnh phúc, không bao giờ quên nhiệm vụ mới. Ngày hôm nay, trước hết, trong giờ phút trang nghiêm này, cho phép tôi thay mặt cho Hội đồng Gia tộc cũng như họ Nguyễn Đình xin chính thức công nhận cô dâu cháu Nguyễn Thị, Lê Thị Thu Trang chính thức làm dâu họ Nguyễn Đình, làm dâu gia đình chúng tôi. Và cũng xin gửi tới các cháu lời chúc phúc sức khỏe, lời chúc các cháu vui xuân mới, không bao giờ được quên nhiệm vụ mới, để xứng đáng là dâu hiền rể thảo của dòng họ cũng như của đại gia đình. Trong giờ phút trang nghiêm và trọng đại này, một lần nữa cho phép tôi xin gửi tới trên các cụ, các ông, các bà, các bác, toàn thể các quý vị hai họ, ba họ, ba bè bốn bên của hai họ cũng như toàn thể bạn bè tân quý khách của cô dâu và chú rể lời kính chúc sức khỏe, chúc hạnh phúc của hai cháu mãi mãi được trường tồn và đơm hoa kết trái. Chúng ta chờ những hứa hẹn đầy tương lai. Và xin một lần nữa xin gửi tới tất cả các cháu thanh niên nam nữ và cũng như trên các cụ, hãy uống nước ăn trầu mừng hạnh phúc và ca múa nhạc để mừng cho đôi tân hôn. Xin hết ý kiến giữa hai nhà, đúng ạ. Và xin tạ ơn, chúng ta cùng vỗ tay thật to để chúc hạnh phúc cho ạ. Và xin cảm ơn. Trong chân chân đền hờ người Bắc Ninh vốn trọng giao duyên, ôi khách đến nhà là khách uống trà là ca, khách đi xa giữ chẳng cho về, rằng người ơi sao nỡ chia lìa, rằng người ơi hãy ở bên tôi, người đừng về đêm nay quan họ nào chưa tới, trăng thôn trẻ xanh buồn đền thế, cô quan họ sao hồn nhiên thế, người đừng về đêm nay rượu còn đầy trên tay, rót cho đầy những ngày mong nhớ, rót cho đầy những đoạn tình cô cho yêu nhau đến dài.
giao thừa đón xuân đang về với tình yêu. Trái đất này ta cùng bao người nhìn nhau ánh mắt hân hoan với bao niềm yêu thương cuộc đời. Bên em say trong cho em tất cả những điều thật lớn lao ngọt ngào xin em.
trai em gái gì đâu em ơi. Anh chỉ muốn được ở bên chăm sóc chở che cho em đi suốt cuộc đời. Còn lại là anh muốn làm người yêu của em như lời anh đã anh từng nói. Mong thời gian ngừng trôi ngay lúc này đây để anh có thể cảm nhận được trái tim em. Và anh cầu mong những điều ngọt ngào đến. Người ơi người ở đâu về?
ơi, thà này cũng có a đo đầy, đo đầy người chớ qua. Người ơi người ở đừng về. Người về tôi rằng như